Vào dịp Halloween, tôi làm NPC trong một phòng EasyCat. Lạ thay, tôi lại thấy một cặp nam nữ đang tìm kiếm cảm giác mạnh. Bất đắc dĩ, tôi phải trốn dưới giường, nghe họ trao đổi những lời ngọt ngào. Chờ khi trận chiến kết thúc, tôi mới dám chậm rãi bò ra từ dưới giường. Không ngờ khi quay lại, tôi bị dọa cho sợ hãi đến thót tim. Cặp đôi đó vẫn nằm trên giường, nhưng điều kỳ lạ là họ đã chết. Tôi không phải là người cố ý nhìn trộm, xin lỗi, nhưng đáp lại tôi chỉ là sự im lặng. Tôi quay người lại, rồi mới phát hiện cả hai người vẫn nằm trong tư thế ngọt ngào như lúc trước, nằm trên giường. Họ gần như không mặc gì trên người. Các cậu vẫn ổn chứ? Tôi lấy hết can đảm bước đến cạnh giường, run rẩy đặt tay lên mũi người đàn ông nhưng không thấy hơi thở. Không còn khí, chết rồi. Họ lúc trước vẫn khỏe mạnh, sao lại đột ngột chết thế này? Họ đã làm gì? Có phải tai nạn không? Lúc này đầu tôi trống rỗng. Rất nhiều câu hỏi vụt qua trong đầu, nhưng tôi chẳng thể nghĩ thêm nữa. Tôi chỉ muốn rời khỏi đây càng nhanh càng tốt. Tôi vội vã chạy ra khỏi phòng, rút ra bộ đàm, hét lớn vào phía bên kia của màn hình giám sát. Ông chủ, mau gọi cảnh sát, phòng bệnh trong viện tâm thần có chuyện rồi. Ngay lập tức, ông chủ lao vội ra khỏi phòng giám sát, nhưng chỉ dám liếc qua cửa phòng bệnh viện tâm thần, ông ấy không dám bước thêm nữa. Đây là lần đầu tiên tôi gặp phải chuyện này. Mất phương hướng, ông ấy đi qua đi lại trong hành lang. Sao lại thế này? Đang yên lành sao lại ra tay như thế? Tôi đột nhiên nghĩ tới việc ông chủ vẫn ở trong phòng giám sát, liền lên tiếng hỏi: ông chủ, ông luôn ở trong phòng giám sát, sao không phát hiện có gì kỳ lạ? Nghe tôi hỏi, bước chân ông chủ chợt dừng lại. Ông ấy quay đầu nhìn tôi. Khi ánh sáng hành lang vụt tắt rồi lại sáng, cảnh tượng này làm tôi cảm thấy trong lòng lạnh toát. Sau đó, ông chủ thở dài, khó chịu vào đầu bứt tai. Hệ thống giám sát phòng bệnh viện tâm thần bị tên đàn ông kia dùng quần áo phủ lên. Tên này trước đó đã đưa tôi 500.000, nói là muốn tìm chút cảm giác mạnh với bạn gái. Tôi nghĩ có tiền thì sao không kiếm, nên đã ngầm đồng ý. Ai ngờ lại xảy ra chuyện như vậy. Nói tới đây, ông chủ đột nhiên giật mình, ánh mắt trở nên cảnh giác nhìn tôi. Đại địa, không phải cậu luôn trốn dưới giường sao? Sao lại không biết hai người đó đã chết? Tôi làm sao biết được, tôi chỉ nằm yên dưới giường. Đột nhiên họ lại hành động như thế, khiến tôi chẳng dám thở mạnh một tiếng. Tôi nghe bên ngoài không có động tĩnh nên nghĩ họ đã rời đi, mới dám bỏ ra. Ai ngờ khi bỏ ra, họ chẳng phải là đi, mà là đi xa rồi. Vì sao cậu không thông báo trước cho tôi biết chuyện này? Lúc này đột nhiên có người vỗ vai tôi. Quay đầu lại, tôi nhận ra đó là bạn cùng đại học anh Linh. Ông chủ là anh họ xa của anh Linh, nên cô ấy cũng làm NPC ở đây. Anh Linh hoàn toàn không nhận thấy sắc mặt chúng tôi có gì bất thường, vẫn vô tư nói: hai người đang chơi game mà. Ông chủ liếc anh Linh một cái đầy bực bội: chơi gì mà chơi, họ bị giết, cô không biết sao? Anh Linh ngạc nhiên, rồi cười nói: hôm nay là Halloween, chứ không phải là ngày cả tháng 4. Anh đùa tôi à? Chúng ta ở trong căn phòng chủ đề kinh dị, chẳng phải là bị giết sao? Ông chủ không đùa đâu, họ thật sự bị giết. Trong phòng đó, một nam một nữ. Anh Linh vẫn không tin, vẫn đi đến phòng đó một cách vững vàng. Đến cửa, cô ấy dừng lại, cả người cứng đờ, không nhúc nhích. Nửa giây sau, cô ấy hét lên một tiếng chói tai: trời ơi, chuyện quái gì thế này? Chưa dứt lời, ngoài cửa sổ đã vang lên tiếng còi cảnh sát. Chẳng bao lâu sau, một nhóm cảnh sát mặc đồng phục đi về phía chúng tôi. Cảnh sát trưởng, một người đã có tuổi, nói: chào các bạn, chúng tôi là cảnh sát hình sự của cảnh sát thành phố Bình Dương. Tên tôi là Trần cảnh sát. Ánh mắt của ông quét qua ba người chúng tôi một lượt, rồi hỏi: ai đã gọi báo cảnh sát? Là tôi là chủ quán ở đây. Thi thể đâu? Ở trong đó. Thấy cảnh tượng kinh hoàng như vậy, Trần cảnh sát không hề nhíu mày. Quả là một cảnh sát dày dặn kinh nghiệm. Là ai phát hiện ra thi thể? Là tôi, Trần cảnh sát. Sau đó, tôi đã mô tả chi tiết những gì đã xảy ra. Ý của cậu là suốt quá trình không có người thứ ba xuất hiện. Lúc đó tôi đang nằm dưới giường, không nhìn thấy những gì xảy ra trên đó, nhưng từ âm thanh mà suy đoán không có người thứ ba nào xuất hiện. Trần cảnh sát không nói gì, ngước nhìn xung quanh, rồi nhìn về phía ông chủ. Ông hỏi: ở đây hôm nay chỉ có 2 người khách phải không? Ông chủ gật đầu. Lẽ ra hôm nay là đặt theo nhóm, thuê toàn bộ phòng, dự tính có 7 người, không ngờ cuối cùng chỉ có 2 người này đến. Họ có phải là người đặt phòng không? Tôi không rõ. Khi đó người kia đã gọi điện đặt phòng, sau khi xác nhận xong, người đó đã chuyển tiền toàn bộ. Nói rồi, ông chủ lấy ra số điện thoại của người đặt phòng và đưa cho Trần cảnh sát. Trần cảnh sát trực tiếp bấm gọi điện thoại. Vài giây sau, tiếng chuông điện thoại vang lên trong phòng. Điện thoại ở trong chiếc áo khoác nằm trên sàn, rung lên mạnh mẽ. Trần cảnh sát cố súng nhặt lấy điện thoại của kẻ chết. Điện thoại có mật khẩu, nhưng màn hình khóa là bức ảnh thân mật của một cặp đôi. Người đàn ông trong ảnh là nam nạn nhân, nhưng người phụ nữ bên cạnh rõ ràng không phải là nữ nạn nhân có mặt tại hiện trường. Cảnh sát nhanh chóng phong tỏa hiện trường. Mọi người trong căn phòng kín đều bị đưa về đồn cảnh sát. Ngoài ba chúng tôi, còn có một nhân viên dọn dẹp tên Ngũ Thẩm. Đến đồn cảnh sát, 4 người chúng tôi bị đưa vào các phòng hỏi cung khác nhau. Trong phòng hỏi cung, người ghi biên bản cho tôi là cảnh sát trẻ đi sau Trần cảnh sát lúc nãy. Cậu hiện đang là sinh viên năm 3 của Đại học Bách Khoa. Tại sao lại có mặt tại hiện trường vụ án? Ông chủ ở đây là bạn học cùng lớp đại học của tôi, là anh họ của anh Linh. Anh ấy giới thiệu tôi đến làm thêm. Nếu tôi biết sẽ gặp phải chuyện như vậy, tôi đã không đến. Trước đây cậu có gặp 2 người này chưa? Chưa, không quên. Tối nay tôi cứ nằm dưới giường chuẩn bị, nên trước khi họ vào phòng, tôi chưa gặp họ. Cậu nghĩ sao về việc này? Bình thường, khi gặp phải chuyện như vậy, phản ứng đầu tiên của người ta chắc chắn là ngừng lại. Sao cậu lại chọn im lặng? Tại sao lại để họ làm như vậy ở nơi công cộng?
Mới đầu, tôi cũng không biết họ đang làm cái gì. Đến khi tôi nghe thấy âm thanh, tôi mới nhận ra họ đã cởi quần rồi. Lúc đó, nếu tôi bỏ ra ngoài, chắc sẽ rất mất lịch sự. Thế nên tôi đợi họ đi rồi mới ra ngoài. Chẳng phải coi như chuyện này chưa từng xảy ra sao? Hơn nữa, nếu tôi can ngăn họ đúng lúc, biết đâu tôi lại gặp nguy hiểm thì sao? Ha ha, lúc đó cậu có nghe thấy âm thanh kỳ lạ nào không? Lúc đó hình như tôi nghe thấy tiếng nước nhỏ giọt, nhưng tôi không chắc. Không biết tiếng đó có phải là hiệu ứng âm thanh trong phòng không? Cảnh sát đồng chí, vậy mục đích của hai người đó là gì? Vì sợ họ hiểu nhầm, tôi vội vàng giải thích. Tôi chỉ tò mò, bởi vì chỉ có chúng tôi 3 người ở hiện trường. Hai người đó không có bất kỳ dấu hiệu nào đã làm chuyện đó. Tôi chưa kịp nói xong, Trần cảnh sát đẩy cửa bước vào. Ông vào trong, trực tiếp cầm sổ ghi biên bản lên xem. Đại địa, cậu trước đây có gặp hai người này không? Tôi lo lắng hít một hơi thật sâu, nuốt một ngụm nước bọt, vẫn giữ nguyên câu trả lời trước đó, chưa gặp. Trần cảnh sát lấy ra 2 tấm ảnh và đưa cho tôi. Đây là 2 người hôm nay bị phát hiện. Nam là Luca, nữ là Mễ Mễ. Có nhân chứng cho biết hôm nay vào ban ngày, cậu đã xảy ra tranh cãi với Luca ở giao lộ cách cửa hàng 200 mét. Tôi ngẩn người, không ngờ chuyện này lại bị ai đó nhìn thấy. Tại sao cậu không nhắc đến chuyện này? Trần cảnh sát nhìn tôi với ánh mắt sắc bén. Tôi giả vờ bình tĩnh nói rằng tôi đã quên. Hơn nữa, lúc đó anh ta đội mũ, tôi hoàn toàn không nhận ra anh ta là người đàn ông trong bức ảnh. Nếu cậu quên, vậy bây giờ cậu nhớ lại đi. Vì sao hai người lại cãi nhau? Chỉ là một chuyện nhỏ thôi. Chiều nay, ông chủ báo tôi mang vật liệu Halloween vào cửa hàng. Lúc đó tôi mang quá nhiều đồ, lỡ va phải người này. Tôi đã xin lỗi rồi. Không ngờ anh ta vẫn không buông tha. Tôi tức quá nên đã cãi nhau với anh ta vài câu. Cảnh sát đồng chí, chuyện nhỏ này chắc chắn không ảnh hưởng đến việc phá án đâu. Ảnh hưởng hay không, không phải cậu nói. Cậu giấu giếm chuyện này, chỉ khiến chúng tôi nghi ngờ cậu hơn. Cảnh sát đồng chí, chuyện này thật sự không liên quan đến tôi. Dù tôi có cãi nhau với Luca chiều nay, tôi cũng không thể vì chuyện nhỏ này mà làm chuyện gì quá đáng. Camera ở giao lộ cho thấy, sau khi tranh cãi xong, cậu không quay lại cửa hàng. Ngược lại, Luca đã vào cửa hàng. Nhưng Luca đã đặt hẹn vào lúc 7 giờ tối. Sao anh ta lại đến cửa hàng vào chiều nay? Sau khi cãi nhau với Luca, tôi tức đến mức không chịu nổi, chỉ muốn đi tiện đường vào cửa hàng tiện lợi mua một chai nước giải khát để làm dịu cơn giận. Còn về việc tại sao Luca lại đến cửa hàng vào buổi chiều, bỗng nhiên tôi chợt nhớ ra, đột nhiên nhớ lại những lời ông chủ đã nói với tôi. Tôi đã nghe ông chủ nhắc đến, Luca đã nói trước với ông ấy rằng anh ta muốn tìm chút kích thích cùng với bồ trong phòng kín. Chắc là lúc chiều, anh ta đến để nói về chuyện này. Trần cảnh sát gật đầu, tay vẫn liên tục ghi chép những gì tôi nói. Khi đang viết giờ, anh ta bỗng dừng lại, ngẩng lên và nhìn tôi rồi lại quay sang người yêu tôi. Tại sao cậu lại nói Mễ Mễ là bồ của Luca? Lòng tôi chợt thắt lại, tôi đột nhiên cười lớn rồi giải thích, chúng ta không phải đã cùng xem điện thoại của Luca sao? Cô gái trên màn hình chính không phải là Mễ Mễ sao? Vậy tôi đoán cô ấy là bồ của Luca, ha ha ha. Tôi nói không sai chứ? Trần cảnh sát nhìn tôi một lúc, rồi mới lên tiếng, màn hình chính của Luca là hình của bạn gái cũ, Tính Tính. Bạn gái cũ sao? Ha ha. Ý tôi là, ai lại dùng hình bạn gái cũ làm màn hình chính chứ? Hơn nữa, Luca nhìn không giống kiểu người yêu thương ai đó, vì Tính Tính đã mất tích từ 1 năm trước. Có một chuyện trùng hợp là Tính Tính lại là người học cùng trường với cậu và anh Linh. Thật sự thế giới này có chuyện trùng hợp như vậy sao? Thật sự chỉ là sự trùng hợp thôi. Cậu có quen Tính Tính không? Không quen, cảnh sát đồng chí. Trường chúng tôi có mấy vạn học sinh, làm sao tôi có thể quen hết mọi người được? Thông tin cho thấy Tính Tính là người nổi bật trong trường đấy, thường xuyên đại diện học sinh lên sân khấu phát biểu. Cậu thật sự không có chút ấn tượng nào sao? Thật sự không có ấn tượng. Cảnh sát đồng chí, Trần cảnh sát, chuyện này có liên quan gì đến vụ án không? Trần cảnh sát nhíu mày. Tôi lập tức biết điều và im lặng. Khi vụ án xảy ra, cửa phòng bị khóa từ bên trong, cửa sổ cũng bị niêm phong, có nghĩa là trong phòng lúc đó chỉ có 3 người các cậu. Đại địa, tôi khuyên cậu vẫn nên thành thật khai báo. Trần cảnh sát, chuyện này thực sự không liên quan đến tôi. Họ có phải vì quá kích động khi làm vận động mà tim không chịu nổi, sau đó đột ngột ngừng đập không? Pháp y đã xác nhận sơ bộ, Luca và Mễ Mễ chết vì ngạt thở. Đây là túi ni đến lông chúng tôi phát hiện tại hiện trường. Chúng tôi tìm thấy DNA của Luca trên túi ni đến lông. Chúng tôi có lý do để nghi ngờ rằng ai đó đã dùng túi ni đến lông này để đeo lên đầu Luca, gây ngạt thở dẫn đến tử vong. Vậy người đó là ai? Câu hỏi này tôi nghĩ phải là tôi hỏi cậu mới đúng. Tôi đoán logic suy luận của Trần cảnh sát là nếu lời khai của tôi là thật, nghĩa là tại hiện trường chỉ có tôi, không có ai thứ tư vào. Vậy tôi có khả năng cao là hung thủ. Nhưng nếu lời khai của tôi là giả, thì tại hiện trường có người thứ tư. Vậy tại sao tôi phải giúp kẻ thù ác che giấu sự thật? Nói cách khác, dù lời khai của tôi là thật hay giả, trong vụ án này, tôi sẽ không chỉ là một nhân chứng đơn thuần. Không lâu sau, phía pháp y có thêm phát hiện mới. Họ phát hiện một dấu vân tay ở mặt trong tay cầm túi ni đến lông. Dấu vân tay này không phải của Luca, cũng không phải của tôi, mà là của Mễ Mễ. Chỉ còn chưa đầy 5 giờ nữa là hết thời gian thẩm vấn. Nếu Trần cảnh sát không tìm ra chứng cứ liên quan đến tôi sẽ được về nhà. Báo cáo kiểm tra của Luca và Mễ Mễ đã có, chứng minh rằng họ bị sốc dị ứng gây ra ngừng tim. Sốc dị ứng, không phải do ngạt thở sao? Pháp y sau khi khám nghiệm kỹ lưỡng, phát hiện các cơ quan hô hấp bị viêm và sưng tấy, hoàn toàn không giống triệu chứng của ngạt thở thông thường. Sau khi xét nghiệm, có thể xác định gần như chắc chắn, Luca chết vì sốc do dị ứng phấn hoa gây ngừng thở, còn Mễ Mễ là do dị ứng benzoylglucan, một thành phần trong nước hoa. Vậy đây là một tai nạn, hai người có nguồn dị ứng khác nhau mà lại đồng thời bị sốc dị ứng.
Thật sự là chuyện trùng hợp đến thế sao? Nếu Luca chết vì sốc dị ứng, thì cái túi ni đến lông kia là sao? Chúng tôi đã phá mật khẩu điện thoại của Luca và Mễ Mễ và phát hiện một vài nhóm chat. Từ những lời họ nói, cả hai có những sở thích khá đặc biệt. Vậy nên túi ni đến lông cũng là một phần trong sở thích của họ. Lúc đó cậu có ngửi thấy mùi lạ không? Tôi bị viêm mũi, dạo gần đây trời trở lạnh, tình trạng càng tồi tệ hơn nên tôi không nhạy cảm với mùi lắm. Tuy nhiên, tôi nhìn vào bức ảnh trên bàn, bỗng nhiên phát hiện một chi tiết mà cảnh sát đã bỏ qua. Trần cảnh sát, nhìn vào túi ni đến lông này, tôi chỉ vào những chữ cái tiếng Anh trên đó. Đây là tên của một quán cà phê hoa nổi tiếng gần đây. Chắc hẳn là quán này đã có một sự thay đổi mới. Trần cảnh sát lập tức cử cảnh sát đi điều tra quán đó. Rất nhanh, đã có kết quả. Camera trong quán cho thấy Mễ Mễ vào quán chiều hôm đó, đóng gói một phần trà chiều. Quán này có một chương trình khuyến mãi là tặng một bó hoa. Khi Mễ Mễ rời đi, cô ấy mang theo túi đó, bên trong chứa những bông hoa tươi thắm. Vậy là trong túi có một lượng phấn hoa sót lại. Điều này khiến Luca bị sốc dị ứng khi đeo túi ni đến lông, dẫn đến cái chết do sốc dị ứng. Sau đó, cảnh sát cũng phát hiện ra Luca đã từng mua một loại xịt có tên nghe lời. Nghe lời thực chất là một loại thuốc gây mê, và những kẻ phạm tội đã thêm một số thành phần của nước hoa vào, sau đó đóng gói thành nước hoa, và chai xịt này cũng đã được tìm thấy tại hiện trường. Tất cả chứng cứ dường như đã hoàn tất. Luca chết vì sốc dị ứng từ phấn hoa trong túi ni đến lông của Mễ Mễ, còn Mễ Mễ thì bị hạ gục bởi loại xịt nghe lời mà Luca sử dụng. Dù Trần cảnh sát vẫn giữ nghi ngờ về tôi, nhưng ông ấy đã không còn lý do gì để tiếp tục thẩm vấn tôi nữa. Khi tôi ra khỏi đồn cảnh sát, tôi thấy anh Linh, ông chủ và năm thẩm đang đứng đợi tôi ở phía trước. Ba người họ đứng đó chờ tôi. Thực ra, Luca là người bị anh Linh lừa. Nội dung kích thích trên quảng cáo đã thu hút anh ấy, nên anh ấy đã chọn cửa hàng của chúng tôi. Còn Mễ Mễ là vì trúng thưởng từ bữa ăn miễn phí ở quán cà phê hoa, mới mang theo cái túi ni đến lông chứa hoa hồng đó. Chỉ là lượng phấn hoa trong đó có lẽ không đủ để giết Luca. Cũng có thể là khi năm thẩm dọn dẹp phòng, bà ấy đã xịt thuốc xịt không khí pha lẫn dịch chết phấn hoa. Hoặc có thể là ông chủ để tạo không khí rùng rợn đã đóng kín tất cả các cửa sổ của phòng có chủ đề bệnh viện tâm thần đó. Vì vậy không khí trong phòng rất kém lưu thông. Có thể Luca sẽ không sao nếu uống thuốc ngay khi có triệu chứng dị ứng, nhưng thuốc anh ấy mang theo lại bị tôi vô tình làm rơi xuống vào buổi chiều, vãi đầy ra sàn. Một loạt những sự trùng hợp đã dẫn đến cái chết của Luca. Nhưng trên đời làm gì có nhiều sự trùng hợp như vậy chứ?